Xin chào các bạn, trong thời gian qua, được các bạn yêu mến và thích có một con diều mẹ bồng con nên tôi sẽ tìm trong số tre đang có ở đây rồi chọn lấy hai thanh có chiều dài 2m78. Sau đó vót chúng thành dạng hình vuông có độ dày khoảng 1,6cm. Rồi lấy một thanh tôi sẽ đánh dấu ở giữa chính tâm và từ dấu này ta đo qua hai bên 13cm. Rồi vót từ dấu vừa có nhỏ dần ra phía bên ngoài theo dạng hình tròn. Từ điểm ở dấu sẽ trông như bạn thấy và ở bên ngoài cùng khoảng 4mm. Tôi cũng sẽ vót nửa bên còn lại của thanh tương tự giống như thế. Rồi lấy thanh thứ hai ta cũng sẽ vót tương đương kích cỡ với thanh vừa có. Vậy là xong, ta đã hoàn thành được bộ khung cánh. Giờ tôi sẽ chọn một cây tre có chiều dài 1m70 với một đầu có đường kính 2,5cm, nhỏ về đầu còn lại khoảng hơn 1cm. Cây tre này sẽ được dùng để làm thanh giữa cho diều. Như vậy ta đã có được thanh cán và khung cánh diều mẹ. Để làm cánh diều con, tôi sẽ lấy hai thanh tre có chiều dài 1m38 rồi vót hai thanh này thành dạng vuông có bề dày 6mm và lấy một thanh tôi sẽ làm dấu ở giữa tâm. Từ giữa tâm này ta đo qua hai bên 6cm rồi vót từ dấu vừa có hướng ra bên ngoài theo dạng hình tròn. Từ điểm bắt đầu vót nhỏ dần ra ngoài cùng khoảng gần 2mm. Ta sẽ xoay nửa bên còn lại vót tương tự giống như vậy và lấy thanh kế tiếp vót kích cỡ tương đương với thanh trước. Như thế tôi đã có được toàn bộ khung cho con diều này. Bây giờ ta sẽ cần nối các khung lại với nhau. Tôi sẽ để chiều lớn hơn của thanh thẳng ở phía trên rồi áng xuống khoảng 15cm. Ta sẽ tạo một rãnh ở dấu vừa có và đặt giữa tâm thanh cánh vào rãnh rồi mới dùng dây buộc cố định lại. Tiếp theo tôi đo từ thanh vừa có xuống dưới 7-8cm và tạo một rãnh tương tự giống như trước đó và để thanh cánh thứ hai vào rãnh này. Nhưng trước khi buộc ta cũng cần để thanh sau được thẳng song song với thanh trước. Sau đó tôi khép hai thanh cánh ở một đầu bên vào nhau và buộc lại. Ta cũng sẽ buộc tương tự như vậy với đầu cánh ở bên. Rồi đo từ thanh giữa qua hai bên 40cm và từ ngoài đầu cánh vào 25cm. Tại dấu vừa có tôi sẽ buộc dây giằng qua để kích thước của hai bên cánh sẽ được đều bằng nhau. Rồi làm dấu ở giữa tâm trên thanh thẳng của bụng diều. Ta dùng sợi dây dài buộc cố định tại điểm giao nhau ở một bên đầu cánh và đưa dây về dấu này. Tôi vòng dây qua kéo dây thật căng để phía bên ngoài đầu cánh được cong lên một chút. Rồi đưa dây qua bên còn lại buộc tương tự như thế. Đồng thời chia đều các khoảng ở cánh. Tôi sẽ buộc thêm dây để cánh được trông mạnh mẽ hơn. Như vậy ta đã có được cánh diều mẹ. Việc cần làm tiếp theo sẽ là cánh diều con. Tôi đo từ phía dưới bụng diều xuống 20cm và đo từ dấu này xuống tiếp 42cm. Ta sẽ tạo thành rãnh ở cả hai dấu vừa có rồi đặt giữa tâm của hai thanh cánh vào rãnh này, dùng dây buộc cố định chúng vào nhau. Sau đó từ phía ngoài đầu cánh tôi sẽ khép hai thanh vào nhau và buộc chặt lại. Ta cũng sẽ làm tương tự như thế với phía ở bên. Rồi chia đều các khoảng, ta sẽ buộc dây giằng qua để cánh diều được đều nhau. Tiếp theo ta sẽ làm dấu ở giữa bụng diều con rồi dùng đoạn dây buộc ở ngoài đầu cánh kéo dây về giữa bụng diều. Tôi sẽ kéo dây căng để cánh được cong nhẹ lên và đưa dây qua bên còn lại buộc tương tự như thế. Tôi cũng sẽ buộc thêm dây để cánh con được đồng bộ với cánh mẹ rồi nhỏ keo ở tất cả các mối đã buộc. Như thế chúng ta đã hoàn thành xong phần khung diều mẹ với con. Bây giờ tôi sẽ chọn cho diều này một miếng vải màu hồng và đủ rộng để phủ qua toàn bộ cánh. Rồi cẩn thận cắt các mép vải ở điểm giao nhau của cánh và dùng kim chỉ may cho tới khi xong toàn bộ hai cánh diều. Sau đó cắt thêm hai miếng vải có hình tam giác và may vào hai bên dưới của cánh trên. Như thế ta đã hoàn thành một con diều trông rất đẹp. Để nối dây cho diều, tôi sẽ đo từ giữa thanh cánh trên qua hai bên 13cm, rùi lỗ thông qua ở hai dấu vừa tạo. Dùng sợi dây ta buộc lại ở một đầu và để dây dài gấp đôi qua lỗ đã tạo rồi mới buộc đầu kế tiếp. Đồng thời dùng đoạn dây khác có chiều dài gấp 3 lần bụng diều. Tôi buộc thành vòng ở một đầu rồi xỏ qua giữa sợi dây trên siết lại cho thật chặt. Với đầu dây còn lại ta sẽ buộc vào thanh thẳng bên dưới bụng diều mẹ và dùng sợi dây nữa. Tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu và xỏ qua giữa dây vừa có với đầu ở bên. Ta sẽ buộc vào một đoạn cây ngắn. Vậy là mọi thứ đã xong. Chúng tôi sẽ mang con diều này đi ra ngoài đồng. Ngoài đồng gió đang rất mạnh. Tôi điều chỉnh cho con diều của mình thật nhanh. Rồi bạn kia vội vàng mang diều ra xa. Sau đó bạn ấy phóng diều đi, còn tôi thì cầm dây cho con diều được bay lên. Bạn thấy mặc dù con diều có kích thước khá lớn nhưng chỉ cần thả ở một đoạn dây ngắn, con diều vẫn bay rất dễ dàng và ổn định, làm chúng tôi cảm thấy rất phấn khích. Còn bạn đã sẵn sàng làm thử một con diều mẹ bồng con mang màu hồng đầy ngọt ngào giống như tình mẹ dành cho con chưa? Nếu thấy video thú vị,
Bạn cũng đừng quên chia sẻ đến bạn bè cùng làm và chơi nhé.